Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau một lần nữa trong cái chuỗi bài giảng về giao tiếp. Và trong cái bài này tôi sẽ chỉ cho các bạn 3 cái chiêu để có thể giao tiếp tốt. Và thậm chí là có thể gây ấn tượng và khiến người khác quý mến các bạn ngay lần đầu gặp mặt. Thiệt, tôi hứa làm sao tôi sẽ làm y như vậy trong cái bài này Và dĩ nhiên, các kiến thức và kinh nghiệm trong cái bài này chắc chắn sẽ đơn giản, sẽ cực kỳ dễ hiểu, ai xem cũng hiểu hết và nhất là rất là dễ áp dụng trong cuộc sống này. Ok, không dông dài nữa, chúng ta sẽ bắt đầu ngay các bạn nha. Ok các bạn, chúng ta đang đến với cái phần đầu tiên, cái chiêu đầu tiên để có thể giao tiếp tốt và hút hồn, thậm chí là có được sự tin tưởng, sự quý mến của người khác ngay từ những lần đầu tiên gặp mặt. Vậy thì đó là cái gì? Trước khi mà bật mí, tôi hỏi các bạn câu Bây giờ theo các bạn nha, trong giao tiếp, đâu là cái yếu tố quan trọng nhất, cái đỉnh nhất, cái mà number one trong giao tiếp? Tôi biết sẽ có nhiều người suy nghĩ là đương nhiên giao tiếp thì nói chuyện là quan trọng nhất rồi, đúng không? Nói chuyện, có những người còn đưa lên một cái level cao hơn. Nói thôi chưa đủ, mà thậm chí còn phải nói hay, nói sao cho nó deep, nó mặn, nói nhiều, nói lưu loát. Cái đó mới là đỉnh cao của giao tiếp, đúng không? Thưa quý vị và các bạn, nếu các bạn có cái suy nghĩ như vậy thì chúc mừng các bạn. Tất cả những gì vừa liệt kê ra không phải là cái quan trọng nhất trong giao tiếp. Tôi khẳng định với các bạn điều đó. Tại vì sao? Để tôi chứng minh cho các bạn thấy. Có bao giờ các bạn gặp một cái người nói nhiều và họ nói rất lưu loát, thậm chí là họ nói đúng, nhưng mà mình cứ cảm giác ghét, khó chịu khi mà tiếp xúc với họ ở ngoài đời? Có bao giờ các bạn gặp tình huống đó chưa? Tôi gặp nhiều đấy. Tại sao vậy các bạn? Tại sao người ta nói hay và nói lưu loát mà tại sao nhiều khi họ lại không có cảm tình của cái người đang nói chuyện đối diện? Rất đơn giản thôi. Vì nói không phải là cái điều tối quan trọng, không phải là cái điều quan trọng nhất trong giao tiếp. Cái này mới là cái quan trọng nhất nè. Sự chú ý, sự chú tâm, sự tập trung mới chính là cái quan trọng nhất trong giao tiếp. Khi mà giao tiếp mà bạn không có sự chú ý là coi như là hỏng, là bánh luôn. Cái sự chú ý vô cùng quan trọng các bạn. Đương nhiên chút xíu nữa tôi sẽ lấy ví dụ cho các bạn hiểu. Còn bây giờ tôi sẽ phân tích trước để các bạn có thể nắm sâu sắc về cái tầm quan trọng của sự chú ý trong giao tiếp. Bạn chỉ cần mà biết chú ý thôi, biết để ý thôi, thì bạn sẽ không bao giờ rơi vào cái tình trạng mà bí ý tưởng khi giao tiếp. Cái này nhiều người bị lắm. Ngồi nói chuyện lúc cái hết biết nói gì luôn, bắt đầu hỏi qua mấy câu xàm, hỏi mấy câu nhảm mà mình cảm thấy sượng luôn á. Nhưng mà để im không nói gì thì không được. Đó, bạn có sự chú ý và có cái kỹ thuật khi mà chú ý thì không bao giờ hết chuyện để nói. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, bạn cũng không bao giờ vô duyên, không bao giờ mà đâm xàm khi mà nói chuyện đâu. Thiệt. Và đặc biệt, có được sự chú ý khi mà giao tiếp, bạn sẽ được quý mến và tin tưởng rất nhanh luôn á. Được người ta tin tưởng với cái tốc độ siêu nhanh luôn á. Nhanh tới không ngờ luôn á. Nên là trong giao tiếp có được sự chú ý là coi như là thắng được 50%, khỏi nói nhiều. Thiệt nha. Nên làm ơn nhớ, đừng bao giờ coi nhẹ cái sự chú ý. Không có nói là toan. Khi mà các bạn chuẩn bị cho một cái cuộc giao tiếp, đặc biệt là giao tiếp với người lạ, người mới biết hoặc là người có thứ bậc cao hơn mình, nếu mà các bạn muốn tạo một cái ấn tượng tốt thì có một cái điều mà các bạn phải đặt mục tiêu. Đặt mục tiêu số 1 luôn trước khi mà đi gặp những người đó. Đó là gì? Bạn phải tự nhủ với chính mình, tôi đến cái buổi giao tiếp đó với cái ưu tiên số 1 là sự chú ý. Tôi lặp lại một lần nữa, chỉ cần cái tư tưởng đó thôi là bạn đã thắng được một nửa cuộc chơi rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ chú ý cái gì đây? Chúng ta sẽ chú ý 2 thứ. Một là chú ý lời nói của người đối diện, và 2 là chú ý cái biểu cảm của họ. Thế thôi. Và mọi cái sự giao tiếp của mình sẽ nương theo cái sự chú ý đó. Chấm hết. Vậy thôi, đơn giản vậy thôi. Bây giờ tôi sẽ lấy một cái ví dụ. Ví dụ như bây giờ là buổi trưa đi. Trời thì nắng, bạn có một cái cuộc hẹn với một cái người khách hàng đi. Với một người khách hàng. Người đó bước vô cái quán cà phê chỗ hẹn. Họ kéo ghế họ ngồi. Người của họ lộ rõ cái vẻ mệt mỏi luôn các bạn. Họ có vẻ buồn. Họ có vẻ đang mệt đó. Thậm chí là họ rất là kiểu nhát gừng, rất là miễn cưỡng trong cái việc nói chuyện. Có cái gì đó chán. Đấy. Thì ok, bạn gặp người đó, cái điều đầu tiên bạn cần làm là phải chú ý và phát hiện được những cái điều đó. Và thực ra những cái này nó đâu có khó đâu các bạn. Nó dễ ẹt nó trước mắt các bạn mà.
Các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy thôi. Tôi chỉ sợ trong tình huống này có mấy ông không biết nhìn, mấy ông không biết để ý, không biết quan sát á. Trời ơi, chán gần chết luôn á. Nếu mà không để ý, nhiều người bước vô gặp người ta mệt không quan tâm, nhào vô nói một tràng luôn. Tôi nói thiệt, cái này là đại vô duyên luôn. Không biết quan sát, chán ha. Hoặc có những người khác tính sẵn cà rỡn á, nhưng mà không biết lúc nào nên cà rỡn, lúc nào nên hài. Cái mặt người ta bí xị mà vô cái quăng miếng hài rồi thôi, vô duyên thúi luôn. Vô duyên thúi các bạn. Đó là những thất bại trong giao tiếp. Vì các bạn không có quan sát. Các bạn phải quan sát trước. Các bạn sẽ thấy người này đang mệt, người này không muốn nói chuyện, người này đang có vẻ gì đó mà chán chán. Đó là cái mà chúng ta lấy dữ liệu đầu tiên đó. Thì sau khi mà lấy dữ liệu xong, mình mới nương theo cái dữ liệu đó. Cái người đang mệt thì họ cần gì? Chắc là họ cần nghỉ ngơi đó. Họ cần uống nước hay là ABC gì đó. Bắt đầu mình mới nói. Mình có thể nói gì? Mình nói là chị ngồi nghỉ ngơi chút xíu, uống nước chút xíu chị ha, trưa nắng quá. Đó, ví dụ như vậy. Đấy, đó là một cái người biết quan sát. Chứ không phải mới vô làm rao, ta mệt ha. Còn nếu ai mà tinh tế hơn trong cái tình huống đó, các bạn hoàn toàn có thể xin chủ quán một cái khăn lạnh và đưa cho cái người đang có vẻ mệt đó. Đấy, tinh tế hơn và ghi điểm nhiều hơn. Đó là một cái người biết chú ý đấy. Và người ta sẽ quý bạn vô cùng. Kể cả đó là cái phút đầu tiên gặp. Giao tiếp giỏi là phải như vậy các bạn. Mình nói nhiều không bằng mình nói đúng. Nói đúng ở đây là đúng cái thời điểm, đúng cái nội dung. Và đôi khi không nói gì cả, mà thể hiện một cái hành động ân cần, thì đó cũng là đỉnh cao của giao tiếp. Đúng không? Đấy, nên các bạn để ý nha. Có được sự chú ý thì các bạn sẽ luôn luôn biết rõ chính xác là mình cần nói cái gì và nói ra sao. Các bạn thấy ví dụ không? Không có chú ý là hỏng hết cái tình huống đó. Hoặc là bây giờ bạn gặp một cái người mà có vẻ hơi béo đi thì bạn nói chuyện với họ mà bạn không biết để ý, bạn lại đi đề cập tới cái việc chơi thể thao, cái việc vận động, thì có thể người ta khó chịu lắm ha. Tại vì người ta đã béo rồi, bạn không biết để ý. Bạn nói về cái chuyện tập thể thao thì có thể nó sẽ đánh vào cái điều mà tự ái của người ta, có thể người ta buồn, đúng không? Nên phải biết để ý. Biết để ý thì mình sẽ biết tôi nên nói cái này, tôi không nên nói cái kia. Đấy, vậy thôi chứ có gì đâu. Hoặc là bây giờ một cái ví dụ khác, lấy ví dụ ngập trời luôn để các bạn hiểu cái nguyên tắc và các bạn áp dụng vào trong những tình huống đời sống của mình. Thực ra đơn giản lắm các bạn ha. Ví dụ đây là một cái buổi hẹn đi, buổi hẹn đầu tiên đi. Bạn tới và chở cái cô người yêu của mình. Bạn chờ ở đầu ngõ. Cô người yêu từ nhà bước ra. Cô người yêu vừa đi cứ vừa nhìn xuống đôi giày của mình. Kiểu mà súng xính và để ý cái đôi giày. Thì bạn phải nhìn nha. Bạn phải nhìn để bạn phát hiện sao mà cổ cứ nhìn đôi giày vậy ta? Mình thấy đôi giày đôi giày hình như đôi giày mới. Hoặc là nếu không phải là một cái đôi giày mới thì cái đôi giày này là một cái gì đó rất tâm đắc, rất là yêu thích, rất là tự hào của cô gái này. Đó là một dữ liệu cần có của một người biết để ý. Đúng không? Lúc này nói về đôi giày là hay nhất. Và nếu bạn thực sự mà thấy cái đôi giày đó thực sự là đẹp, bước đầu tiên bạn có thể khen luôn, khen thẳng luôn. Tại vì đang nói đúng mà. Trong tình huống đó, lúc đó, đôi giày là một trong những chủ đề quan trọng nhất và ok nhất để các bạn có thể bắt đầu. Bạn có thể khen câu đùa giỡn giống như giày đẹp dữ ha. Đó, đại khái như vậy. Đùa giỡn. Tại vì nếu mà khen một cách trịnh trọng quá thì có thể người ta đề phòng. Hoặc là nếu bạn biết chắc cái đôi giày này là một cái đôi giày mà họ mới mua thì bạn cũng có thể hỏi thăm, dành tặng cho họ sự chú ý thông qua cái việc đề cập tới một cái điều mà họ đang tự hào. Bạn có thể nói đại khái một cái câu đơn giản thôi, không cần cao siêu. Hình như bữa nay có người mới mua giày ha. Đó, đại khái như vậy. Thì có thể người đó mới trả lời dạ. Các bạn khen thêm cái giày đẹp đó em. Đó, đại khái như vậy là bắt đầu không còn khoảng cách luôn nha. Thành ra giao tiếp phải biết chú ý là như vậy. Nói đúng là đỉnh cao của giao tiếp, và sự chú ý là món quà tuyệt vời nhất mà chúng ta dành tặng cho người đối diện. Và đương nhiên trong tình huống này, khi mà các bạn khen, các bạn phải khen thật lòng nha, đừng có giả dối. Và đặc biệt là đừng nói điều gì tiêu cực về người khác là ok nha. Nếu bạn không thấy đẹp thì bạn không cần phải khen. Tôi không có chỉ các bạn giả tạo. Không thích thì không phải khen nha. Bạn có thể chuyển sự chú ý tới cái sự trang điểm của người đó, tới quần áo, tới vẻ mặt của họ. Đầy cái để chú ý mà các bạn. Thậm chí là chú ý cái màu son cũng được mà. Hoặc thậm chí là sự chú ý có thể có từ trước. Ví dụ như ngày hôm qua bạn thấy cái cô bạn gái này post một cái post lên trên Facebook than thở là công việc dạo này stress quá, thì bạn có thể bắt đầu bằng cái việc hỏi thăm thôi cũng được. Hỏi thăm bình thường thôi.
Thí dụ như hỏi là hôm qua anh thấy em post cái status ở trên Facebook thấy cũng tâm trạng quá ha. Đó. Thì nếu mà chạm đúng vào cái trái tim của người ta thì người ta sẽ kể cho các bạn nghe. Một tràng luôn. Lúc này cái sự giao tiếp được thiết lập và mọi thứ sẽ rất dễ dàng. Nha, cứ chú ý đi các bạn ơi, sẽ luôn phát hiện một điều gì đó và cứ nương theo đó mà nói đi. Không hề khó thưa quý vị và các bạn. Hoặc là bây giờ thêm một ví dụ nữa. Ha, tôi muốn là có nhiều ví dụ để các bạn dễ áp dụng trong cuộc sống này. Thực ra nó dễ lắm. Nha, thí dụ bây giờ trong một cái lớp học ban đêm đi. Học tiếng Anh ha. Bạn đi học và bạn ngồi chung với một anh lớn tuổi hơn mình. Cái hoàn cảnh là như vậy. Cái này rất phổ biến các bạn, đúng không? Rất phổ biến. Bạn nào mà đi học, kiểu mà đi học ban đêm, rất là dễ gặp những tình huống này. Và trong thực tế có những người ngồi như khúc gỗ, không biết cách giao tiếp với những người xung quanh luôn á. Ngồi hiền khô à, mà ngồi mà im thiếu điều thấy ngại luôn á, nhưng mà không biết nói gì cả. Nha, vậy thì với những người tự ti như vậy, đây sẽ là cái cách cho các bạn. Nha, mới vô, ngồi kế bạn có thể chủ động hỏi người ta. Nha, anh đang làm công việc gì đó, ví dụ vậy, mình hỏi công việc, hỏi bâng quơ. Thường tôi thấy ai cũng hỏi cái đó hết, mới vô hỏi tên rồi bắt đầu hỏi công việc rồi hỏi sao đi học đây, đại khái như vậy. Thì coi như đó là những cái câu cơ bản đi ha, đó là những câu cơ bản. Khi mà hỏi những câu cơ bản á, người ta trả lời á, nhớ chú tâm, nhớ để ý, nhớ chú ý. Để làm gì? Để mình lấy dữ kiện từ những gì họ nói và chúng ta sẽ nương theo cái dữ kiện đó để mà tiếp tục câu chuyện, không bao giờ hết ý để nói. Thí dụ như cái người đó sẽ trả lời là anh đang làm về công nghệ thông tin ha. Bạn ngồi, bạn chăm chú, bạn lắng nghe. Bạn biết, đang học công nghệ thông tin. Lúc này có thể bạn sẽ có một cái sự thắc mắc, đúng không? Thắc mắc công nghệ thông tin là tóm lại là gì? Đó, bạn có thể nương theo câu chuyện đó và hỏi họ ngược lại một câu. Ủa anh, vậy là mình làm về lập trình hả anh? Hay là mình làm bên phần cứng, bên thiết bị? Thì có thể người kia sẽ trả lời anh làm bên lập trình. Anh làm lập trình di động. Lúc này lại chăm chú. Cái thông tin tiếp theo là gì? Lập trình di động. Mình suy nghĩ lập trình di động. Cái mình phát hiện bây giờ ai cũng xài điện thoại, ví dụ vậy. Cái này đang hot nè. Đó, bạn có thể nói một cái câu đáp lại với họ. Ví dụ như là cái ngành này bây giờ là hot nhất luôn đó anh. Đại khái là như vậy, tại vì mỗi người nói một câu mà, đúng không? Đấy. Thì có thể ông kia sẽ trả lời làm gì có em ơi. Đó, đại khái như vậy. Làm gì có, cũng bình thường thôi em. Đó, thí dụ vậy. Các bạn thấy không? Cuộc nói chuyện cứ tiếp tục. Lúc này nếu bạn thực sự quan sát, thực sự để ý, bạn sẽ có rất nhiều câu khác để nói. Thí dụ như bạn có thể hỏi là anh làm lâu chưa? Đúng không? Rồi ông này là làm về công nghệ thông tin, bạn có thể hỏi một câu là anh là chắc là tốt nghiệp trường Bách Khoa hả anh? Đó. Thì ông trả lời như thế nào? Bạn cứ nương theo câu chuyện đó tiếp. Hoặc là bạn có thể nói một cái câu đơn giản là trời ơi, bây giờ giỏi lập trình, giỏi máy tính, mà còn giỏi thêm tiếng Anh nữa, ai chơi lại? Đó, ví dụ vậy. Nói dễ lắm các bạn. Điều quan trọng là phải biết chú ý. Nói nương theo cái sự chú ý đó. Và đừng nói bất kỳ điều gì tiêu cực, là không bao giờ vạ miệng, không bao giờ nói bậy nha. Rất nhiều ví dụ cho các bạn rồi đấy. Nên bây giờ chúng ta chốt lại nha. Sự chú ý là cái thành tố quan trọng nhất trong giao tiếp, tối quan trọng luôn. Sự chú ý sẽ giúp cho các bạn không bao giờ bí ý để nói, không bao giờ vạ miệng. Và sự chú ý cũng chính là cái phần quà quan trọng nhất mà bạn có thể tặng cho người đối diện trong một cuộc giao tiếp. Đó là phần quà lớn nhất nha. Và họ sẽ yêu các bạn, họ sẽ quý các bạn rất sâu sắc, thậm chí là tin tưởng các bạn rất khủng khiếp khi các bạn dành cho họ sự chú ý. Ok, đó là cái chiêu số 1. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái chiêu số 2 các bạn nha. Hello tất cả quý vị và các bạn, chúng ta đã quay trở lại với cái phần số 2, cái chiêu số 2 của cái bài ngày hôm nay, kỹ năng về giao tiếp. Vậy thì cái chiêu thứ 2 này là gì? Đó là mình phải biết nghiên cứu cái sở thích của cái người mà mình sẽ giao tiếp. Trời ơi các bạn ơi, tôi nói các bạn, đây là cái cách siêu dễ để có thể tạo cái thân tình với người khác, và kể cả đó là người mới gặp. Thiệt luôn á, các bạn nói chuyện với một cái người mà các bạn không biết cái người đó thích hay là quan tâm nhất tới cái điều gì, là các bạn mất đi một cái siêu bí kíp để có thể gây ấn tượng với họ. Bạn bỏ qua cái yếu tố số 1 của cái việc gây hứng thú khi mà giao tiếp. Trời ơi, nó phí vô cùng các bạn ơi, nó phí vô cùng. Mình giao tiếp, mình nói chuyện với người khác, mình rất nên biết họ thích cái gì. Và thực ra để biết họ thích cái gì nó cũng dễ mà các bạn, nó dễ ẹt luôn á. Cái thời buổi Facebook, cái thời buổi Zalo, mình search, mình dòm Facebook của họ là mình biết liền à, đúng không?
biết liền luôn các bạn ơi. Bây giờ để tôi lụm liền cái ví dụ, tôi minh họa cho các bạn, để các bạn biết cái sự vi diệu của cái việc biết sở thích của cái đối tượng giao tiếp nó quan trọng như thế nào. Thí dụ bây giờ bạn làm ở một công ty rồi, bạn là người mới đi làm ha, bạn được tuyển vô công ty rồi ha, thí dụ vậy, và bữa nay là tuần đầu tiên bạn đi làm, thì trưa thì thường thường là cái công ty này hay ăn cơm ở một cái tiệm gần đó ha. Thì bữa nay bạn đi ăn với mọi người và ngồi chung với sếp này nọ, thí dụ vậy, ăn ở cái quán ăn gần công ty. Thì đương nhiên là trong quá trình đi làm thì bạn cũng biết sếp rồi, nhưng mà chưa có thân thôi, nói chung là cũng không có điều kiện để mà nói chuyện thân tình, đúng không? Nên về bản chất cái mối quan hệ giao tiếp này nó vẫn rất là thường, nó không có gì sâu sắc cả, nó chỉ hơn mức người dân chút xíu thôi ha. Thì bạn search Facebook của ông sếp á, bạn biết thằng cha nội này thích đá banh, thấy ông hay đăng hình đăng báo đường này nọ về đá banh á, đây biết biết sở thích. Đây là cái công cụ, cái mỏ vàng để có thể có được trái tim của người khác thông qua giao tiếp đó các bạn. Bạn có thể bắt đầu câu chuyện bằng cách anh Minh là tên của ông sếp ha, thí dụ vậy. Ủa anh Minh, hình như anh cũng hay xem đá banh hả anh? Thì đương nhiên là lúc này ông sẽ phải trả lời rồi, đúng không? Ông sẽ phải trả lời cái câu đại loại như là có chứ em, anh cũng mê, trời anh thích chứ, hoặc là anh là fan ruột mà, thí dụ vậy đó. Thì bạn bắt đầu để ý, nếu bạn cũng thích đá banh thì bạn sẽ trả lời theo kiểu là rồi vậy là chung ruột luôn, em cũng mê đá banh. Ủa hồi tối anh có coi MU đá không anh? MU là tên của một đội bóng đó, nói về sở thích mà ha. Bạn hỏi là ủa tối anh có coi MU đá không anh? Cái câu trả lời có thể là có em ơi, nhưng mà ui dạo này đá chán quá mày ơi. Thí dụ như vậy, các bạn tập trung, bạn có thể trả lời theo kiểu thôi kệ anh, có coi đỡ ghiền, chứ cái hồi mà Covid ngưng đá đó không có coi khó chịu bứt rứt đó. Thí dụ như vậy, các bạn thấy không, cái luồng giao tiếp như vậy nó rất phổ biến, nó rất đơn giản, tại mình cứ nương theo và mình khai thác cái yếu tố sở thích. Mà sở thích là cái mà người ta rất hứng thú người ta nói. Tôi nói thẳng các bạn luôn á, cái cuộc giao tiếp này nè cứ như thế này tới sáng luôn á, tại vì đang chia sẻ cái sở thích. Trời ơi dễ lắm các bạn. Và trong thực tế tôi đã từng nhìn thấy nhiều người á đi làm và thân với những cái người cấp trên á là thân thông qua những cái cuộc nói chuyện về sở thích, chia sẻ cái sở thích ngoài công việc, chứ không đơn thuần là công việc đâu các bạn. Họ không chỉ nói chuyện với nhau về sở thích mà họ còn rủ nhau tham gia những cái hoạt động về sở thích nữa. Rất nhiều công ty mà sếp với nhân viên cuối tuần là đi đá banh nè, tại vì cùng thích đá banh mà, đúng không? Nên là nếu mà các bạn không biết người đối diện thích cái gì á, các bạn không biết cách chia sẻ sở thích, khơi gợi trong cái cuộc giao tiếp, bạn bỏ qua một cái công cụ quyền năng thật sự luôn á. Nhiều khi người ta quý mến các bạn, đặc biệt là cấp trên cấp dưới nha. Năng lực là một chuyện, nhưng mà người ta còn phải đánh giá một cái yếu tố khác. Ồ thằng này dễ thương, thằng này gần gũi, thằng này chia sẻ được với mình. Cái sự tin tưởng, cái sự quý mến nó quan trọng không hề kém so với cái chuyên môn đâu các bạn ơi. Con người vẫn là một cái sinh vật mà thiên về cảm xúc mà, đúng không? Nên là người ta sẽ có cái khuynh hướng tin tưởng những cái người mà họ quý mến. Cái này là sự thật thôi, quá dễ thấy trong cuộc sống này, đúng không? Đương nhiên tôi biết trong nhiều trường hợp, cho dù chúng ta có search, có mò cái Facebook của người khác, nhưng mình cũng chả biết họ thích cái gì. Và cũng có nhiều trường hợp khác, lần đầu tiên gặp một cách bất ngờ luôn. Giống như là cái tình huống bạn gặp một cái anh bạn trong cái lớp học tiếng Anh á, của cái ví dụ trước á, đúng không? Mình chả có thông tin gì về họ, mình không có một cái kết nối nào trước đó để mà mình biết họ thích cái gì. Thì thực ra trong những tình huống đó bạn vẫn có thể chủ động hỏi họ. Tôi nói là hỏi người khác về sở thích của họ đó. Đại đa số trường hợp họ sẽ hưởng ứng rất là nhiệt tình. Tại vì sở thích nó đồng nghĩa với sự hứng thú, đồng nghĩa với sự yêu thích. Người ta rất thích nói về sở thích thưa các bạn. Đương nhiên có những tình huống, những trường hợp, những người mà họ quá khép kín, họ muốn nói về sở thích thì cái đó là chịu. Nhưng mà tôi khẳng định với các bạn, ít nhất với kinh nghiệm của tôi, người ta rất thích chia sẻ về sở thích của họ ha. Thì bây giờ quay trở lại với cái ví dụ trong cái lớp học tiếng Anh đi. Hồi nãy có nói đó, bây giờ mình quay trở lại với ví dụ đó để nối tiếp cho các bạn dễ hình dung ha. Hồi nãy nói chuyện về lập trình, nói chuyện về công ty, công việc, nói riết cũng hết ha. Thì bây giờ bạn có thể hoàn toàn lái câu chuyện qua cái khía cạnh sở thích. Bạn có thể hỏi, vậy mấy lúc mà rảnh rỗi anh có hay chơi game hay là chơi thể thao hay là sở thích gì không anh? Đó, đại khái vậy, hỏi bình thường, có gì đâu, đúng không? Thì có thể người này sẽ trả lời, không, anh không có chơi thể thao, chơi game, nhưng mà anh khoái đọc sách. Có một dữ liệu, đúng không? Và để ý và tập trung đi.
bắt đầu nương theo cái này mà nói thôi. Ví dụ sách thì bắt đầu có thể hỏi thêm câu em cũng muốn đọc sách mà giờ em cũng chả biết đọc cuốn nào, anh có cuốn nào hay hay giới thiệu em đọc với đó. Thí dụ vậy thì bắt đầu ông mới trả lời nè, có cuốn này nè hay nè, cuốn này hay nè, mỏng mỏng dễ đọc nè. Bắt đầu ông vừa nói cái mình lấy điện thoại ra mình search cái tên cuốn sách đó trên Google, hưởng ứng liền các bạn. Chú ý tập trung và đắm mình vào cái cuộc giao tiếp đó, đừng có phân tâm ha. Đó, lấy điện thoại ra search cái tên cuốn sách, tìm hiểu cuốn sách đó ngay trong lúc nói chuyện luôn đó. Bắt đầu mới thấy cuốn này đúng không anh? Trời, ta cho 5 sao quá trời anh ha, ta cho 5 sao quá trời nè. Rồi để em về mua liền, thí dụ vậy nha. Ở đây không phải là giả tạo đâu, mà ở đây là cái sự hòa mình hoàn toàn vào cuộc giao tiếp. Đừng có để bị sao nhãng, đừng có để bất cứ cái gì xâm lấn vào. Giao tiếp tập trung hoàn toàn. Đó, thì cái cuộc giao tiếp nó thú vị lắm các bạn. Ai ngồi trước mắt các bạn cũng có thể là một ông thầy, cũng có thể là một người hữu ích. Và các bạn sẽ học được rất nhiều từ kinh nghiệm của người khác theo cái lối giao tiếp như vậy nha. Làm ơn nhớ, chốt lại cái phần số 2 này. Giao tiếp mà không biết người đối diện thích cái gì là bỏ qua một cái công cụ quyền năng để có thể trở thành một người giao tiếp tốt, trở thành một người quý mến nha. Trong cái tình huống mà các bạn hỏi cuốn sách đó, thực ra gọi là vai vế, bạn đang là cái người thấp hơn, bạn đang nói về một cái thứ mà người khác giỏi hơn bạn, nhưng kể cả khi bạn kém hơn, người ta vẫn quý bạn vì sự nhiệt tình, quý bạn vì sự khiêm tốn, quý bạn về rất nhiều đức tính tốt mà họ có thể nghĩ ra. Nhưng thực ra cái cốt lõi của cái sự yêu quý đó nó đến từ cái việc bạn quan tâm tới sở thích của người khác. Đó là một cái công cụ tuyệt vời các bạn nha, nhớ kỹ nha. Ok, đó là phần số 2. Bây giờ chúng ta sẽ qua tiếp cái chiều số 3 nha. Rồi, ok, tất cả quý vị và các bạn, chúng ta đang đến với cái chiều cuối cùng để chúng ta có thể giao tiếp tốt. Cái chiều cuối cùng này là gì? Đó là một cái nhận thức, thưa quý vị và các bạn. Mọi cuộc giao tiếp trước khi bắt đầu, đặc biệt là những cái cuộc giao tiếp thông thường, những cái cuộc giao tiếp trong đời sống, những cái cuộc giao tiếp mà chiếm phần lớn cuộc đời của mình, thì mình phải để ý cái điều này. Mình đi giao tiếp nó hoàn toàn khác với cái việc mình đi quánh lộn, mình đi đánh nhau. Để tôi giải thích cho các bạn nghe. Có bao giờ các bạn gặp một cái cuộc nói chuyện mà nó theo cái kiểu vậy không? Ông này, ổng nói cái A đi, thì cái ông đối diện á, ổng sẽ kiếm một cái gì đó tốt hơn cái A để nói lại. Thí dụ, con tôi mới thi đậu trường Bách Khoa, thì cái người đối diện sẽ nói, trời, vậy hả? Còn con tôi mới đi du học Mỹ, đó. Hoặc là sao? Hai người bạn gặp nhau, một người nói, tao mới bài ở Đà Lạt về nè, có chút quà cho mày. Người kia mới nói, vậy hả mày? Tao mới đi Thái về nè. Thưa quý vị và các bạn, những cái kiểu giao tiếp như thế thông thường nó rất dễ fail, nó rất dễ thất bại về mặt tình cảm, về mặt kết nối. Tại các bạn biết sao không? Bạn làm cho người ta dễ hụt hẫng và họ cảm thấy thua kém. Mà cái này nó đánh vào cái sự tự ái, nó rất dễ mất lòng các bạn. Đương nhiên tôi không nói là tất cả 100% trong tình huống này người ta sẽ tự ái, nhưng các bạn tin tôi đi, rất nhiều những cái sự tan vỡ, những cái sự bực bội khó chịu trong giao tiếp, nó đến từ cái kiểu giao tiếp như thế này nha. Nó đến từ cái việc mà cứ hễ bạn nói cái gì thì cái người đối diện cũng ráng nói một cái gì đó cao hơn. Trời ơi, sao giống đi quýnh lộn quá vậy? Nó không giống giao tiếp. Mình đục nó cái nó đục lại mình cái mạnh hơn. Nó giống quýnh lộn quá. Thưa quý vị và các bạn, please đừng có dính vào cái bẫy đó. Thật luôn á. Bây giờ tôi thừa nhận luôn á, có thể cái điều bạn nói là đúng, là sự thật thiệt, đúng không? Nhưng làm ơn để ý nè, con người có cảm xúc, mà cái yếu tố cảm xúc của con người nó còn mạnh hơn lý trí nữa, đúng không? Chẳng thà mình đừng có giao tiếp, chứ mà mình giao tiếp rồi á, mình đã quyết định ngồi nói chuyện với người khác rồi, mà mình còn làm cho người ta cảm thấy hụt hẫng và cảm thấy thua kém, thì như vậy là dở rồi các bạn ơi. Cần gì phải hơn thua cạnh tranh ở đây? Cuộc nói chuyện bình thường không cần phải hơn thua, không cần phải cạnh tranh. Thiệt luôn á. Bây giờ tôi hỏi các bạn một cái câu thật lòng nè. Khi bạn chia sẻ một cái điều gì đó thì bạn muốn cái gì? Bạn muốn người ta nghe, người ta chia sẻ với bạn, chứ bạn đâu có cần người ta khoe một cái thứ khác tương tự nhưng cao hơn, đỉnh hơn bạn đâu. Thành ra cái sự ý tứ trong đời sống nó quan trọng lắm các bạn ơi. Và giao tiếp cũng phải cần cái ý tứ đó. Vậy thì bây giờ giải pháp là gì? Dễ ẹt. Giải pháp là ai đó chia sẻ với các bạn một cái điều gì đó, và kể cả bạn đang có một cái gì tốt hơn cái đó, đỉnh hơn cái đó,
thậm chí là vĩ đại hơn cái đó, thì hãy nén lại đi. Cứ nghe, cứ chia sẻ, cứ đào sâu. Đấy, chia sẻ với họ là được rồi. Đừng có thể hiện các bạn ơi. Đừng có thể hiện. Tôi khổ quá. Cái sự thể hiện trong giao tiếp thực ra nó chả làm gì cả. Vì nhiều trường hợp mình thể hiện nhưng người ta đâu có công nhận. Thể hiện làm gì? Vô nghĩa các bạn. Trong giao tiếp á, tôi nghĩ rằng nha, với kinh nghiệm của tôi, cái phần thưởng lớn nhất mà cái người đối diện có thể mang lại cho mình á, và xác nhận một cái cuộc giao tiếp đó là thành công hay chưa đó, đó là ở cái việc mà họ có quý mến và có tin tưởng mình sau khi mà kết thúc cái cuộc giao tiếp đó hay không. Nếu mà bạn không có sự quý mến, cái sự tin tưởng của họ, thì mọi cái sự thể hiện của bạn nó cũng vô nghĩa à. Nó đâu có giúp ích được gì cho các bạn đâu. Chẳng qua là ngồi đó thể hiện là mình đang nuôi cái tôi, cái sự tự tôn, cái sự hống hách của mình thôi. Chứ người ta cũng đâu có công nhận đâu, đúng không? Thậm chí là ngồi đó khùng khùng điên điên chút xíu nữa, nó đẩy lên cao trào cái nó thành cãi nhau, nó thành đập nhau. Nó vô nghĩa vô cùng. Đó không phải là cái kiểu cạnh tranh. Cạnh tranh đi tới cái môi trường chuyên nghiệp nào mà cạnh tranh, kiếm một cái cuộc thi nào đó cạnh tranh. Còn trong những hoạt động thường ngày, bỏ đi những cái yếu tố cạnh tranh đó. Tại sao phải cạnh tranh cho một cái hoạt động mà nó không hề có một cái phần thưởng nào, không hề có một cái sự tôn vinh nào? Cạnh tranh làm gì? Rất mệt nha. Thà mình không có giao tiếp. Ví dụ bạn rất ghét người đó đi, ok, tao không gặp mày, thí dụ vậy. Tôi không gặp bạn, tôi không gặp ông, thí dụ vậy. Thà như vậy. Chứ mà đừng tham gia một cái cuộc giao tiếp, tham gia xong rồi lại cạnh tranh, lại giống như là quýnh lộn trong cái cuộc giao tiếp đó, thì hỏng hết các bạn. Chả để làm gì cả. Một khi đã quyết định tham gia một cái cuộc giao tiếp, cứ tặng cho người ta sự chú tâm đi. Và đừng bao giờ nhầm một cuộc trò chuyện với một cuộc đánh lộn. Và hãy cứ rèn luyện những cái điều này đi. Chắc chắn bạn sẽ trở thành một người rất thu hút và được rất nhiều người tin tưởng. Bạn thậm chí có thể là một ngôi sao. Ngay cả khi thành tựu cuộc đời của các bạn vẫn chưa có gì hết, nhưng người ta rất quý bạn, người ta rất thích bạn. Có công có việc gì người ta giới thiệu cho bạn. Có cái gì hay ho người ta chia sẻ với các bạn. Cuộc sống của những người đó thú vị lắm. Tôi tin rằng chắc các bạn cũng đã có biết những người như thế. Và nếu mà ai đang làm quản lý chẳng hạn, bạn sẽ nhận ra một cái điều như thế này. Có một vài nhân vật mà mình tin, mình thương nó tới mức có cái gì hay mình cũng đều giới thiệu cho nó cả. Thì rất có thể mình quý nó vì nó là một cái người giao tiếp, một cái người biết chú tâm. Tuyệt vời nha. Như vậy là cái bài kỳ này tôi xin phép được dừng lại tại đây. Tôi cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã theo dõi, đã lắng nghe, và tôi mong nó sẽ hữu ích với các bạn. Chúc các bạn sẽ có một cái sự cải thiện tốt hơn về mặt giao tiếp trong cuộc sống, trong đời thường, trong những mối quan hệ của mình, và trở thành một người được yêu quý, được quý mến và tin tưởng. Ok ha. Bye bye các bạn.